Hello mọi người, mình là Đức đây và chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Mong là mọi người đã xem và thích video đi Đà Lạt của mình vừa rồi. Còn bây giờ hãy cùng chúng mình đá bất phở để lấy sức và sau đó chúng ta sẽ đi Trung Quốc nhé. Lần đầu tụi mình đặt chân tới Trung Quốc, từ Bắc Kinh cổ kính qua Tô Châu, Hàng Châu mộng mơ tới Thượng Hải hiện đại rực rỡ. Cảnh đẹp, đồ ăn ngon mà bất ngờ thì không thiếu. Đặt chân xuống sân bay Bắc Kinh, tụi mình làm thủ tục nhập cảnh, trộm vía là rất nhanh gọn. Sau đó sẽ đưa chúng mình đi ăn tối luôn, vì lúc đó là cũng gần 5 giờ chiều rồi. Tháng 6 ở Bắc Kinh, thời tiết khá là oi, giống như mình ở Hà Nội ấy. Tụi mình ăn tối ở một nhà hàng địa phương. Ở Việt Nam thì mình cũng từng ăn vịt quay Bắc Kinh rồi, nhưng mà qua đây thì vẫn thấy cảm giác khác hẳn. Da vịt ở đây giòn tan, mỏng và bóng, thịt thì mềm, thơm, không bị khô. Bọn mình tận hưởng một chút không khí buổi chiều, rồi hôm nay nghỉ ngơi sớm, mà chúng ta sẽ cùng khám phá Bắc Kinh nhé. Sáng hôm sau, tụi mình dậy từ 5 giờ để bắt đầu khám phá Bắc Kinh. Trời lúc này đã sáng, không khí khá dễ chịu, nắng nhẹ. Tầm 7 giờ mà đường đã khá đông. Điều mình để ý là đường phố cực kỳ sạch và hầu như không thấy rác luôn. Và điểm đầu tiên của chúng mình là Vạn Lý Trường Thành. Đây là một trong 7 kỳ quan thế giới và là biểu tượng lịch sử nổi tiếng nhất của Trung Quốc. Tổng chiều dài ước tính hơn 21.000 km, được xây dựng từ thế kỷ thứ 7 trước công nguyên và kéo dài qua nhiều triều đại. Đặt chân tới nơi, cảm giác đầu tiên là choáng ngợp. Thành dài và hùng vĩ hơn mình tưởng tượng rất nhiều. Ban đầu thì mình nghĩ leo cũng dễ thôi, ở nhà là mình tập cardio suốt mà. Nhưng thực tế là những cái bậc thang ở đây cao gấp rưỡi, có đoạn gấp đôi bậc thang bình thường cơ. Mình thấy mấy đoàn khác từ già tới trẻ cũng hăng hái trèo, nên là mình cũng có động lực hơn. Từ một đoạn trên cao nhìn xuống thì mình mới thấy rõ từng khúc tường thành uốn lượn qua núi nhưng không có điểm dừng. Những tháp canh nhô lên theo từng đoạn tường uốn lượn, vuông vức, vững chãi như những người lính trầm mặc đã đứng gác qua hàng thế kỷ. Em trai mình thì tranh thủ xuống mua ít đồ lưu niệm ở bên dưới. Mình thì leo lên cao hơn, hít một hơi thật sâu. Không khí trên này trong lành thật đấy. Đứng trên Vạn Lý Trường Thành, giữa trời xanh một núi non bạt ngàn, mình mới hiểu vì sao nơi này lại khiến bao người phải mơ ước được một lần đặt chân tới. Rồi Vạn Lý Trường Thành, tụi mình ghé qua Thập Tam Lăng, nơi ăn nghỉ của các vị hoàng đế triều Minh. Mình đi bộ dọc theo lối dẫn vào lăng, hai bên toàn là hàng cây cổ thụ, tán cao và xanh rì. Kiến trúc trong khuôn viên thì cổ kính, mái cong, ngói đỏ, tường vàng, trụ đá chạm rồng, giữ lại gần như nguyên vẹn suốt mấy trăm năm. Khu lăng nằm giữa thung lũng, được bao quanh bởi đồi núi và cây cối rậm rạp. Mình nghe anh hướng dẫn viên nói thì đa số các vị vua ở đây đều bắt đầu xây lăng cho mình từ khi họ còn sống cơ, nên là từng chi tiết ở đây được tính toán rất là kỹ. Tụi mình không quay phần lăng dưới lòng đất, bởi vì vừa lạnh vừa ẩm mà cũng hơi tâm linh một chút, nên là chỉ tham quan bên trên là chính thôi. Tiếp theo, tụi mình tới Di Hòa Viên. Nơi này từng là nơi nghỉ dưỡng mùa hè của Hoàng thất Trung Hoa, đặc biệt dưới triều nhà Thanh.
Khu này ngày xưa là nơi nghỉ ngơi, ngắm cảnh của vua chúa, nên là từng góc đều được thiết kế cực kỳ tinh tế. Vừa bước vào là mình cảm giác như đang đi lạc vào một bộ phim cổ trang. Màu sắc chủ đạo ở đây là đỏ son, vàng đất và xanh rêu, vừa ấm vừa trầm. Các gian nhà lợp ngói cong, mái uốn lượn, từng họa tiết đều được chạm khắc rất tỉ mỉ. Các dãy hành lang dài gắn liền với các gian điện lớn nhỏ được thiết kế nối tiếp nhau như một mê cung. Mỗi công trình trong khuôn viên đều mang mục đích riêng, chỗ nghỉ ngơi, chỗ tiếp khách, chỗ ngắm cảnh, tất cả đều thể hiện rõ sự tỉ mỉ và trau chuốt của người xưa. Đi dọc hành lang, tụi mình bắt gặp một chiếc cầu đá sơn đỏ tươi dẫn ra phía hồ. Cầu uốn cong nhẹ, đứng lên nhìn thấy toàn cảnh mặt hồ trải dài, nước xanh biếc phản chiếu trời mây. Mình qua bên bờ hồ mới thực sự thấy rõ cái chất sơn thủy hữu tình. Mặt nước phẳng lặng, xanh ngắt, gió lùa đung đưa rặng liễu, có một vài con vịt thong dong bơi qua, một vài chiếc thuyền nhỏ lững lờ trôi, mang theo cả âm hưởng thư thái rất đặc trưng của nơi từng dành riêng cho bậc vua chúa. Mình đứng lại khá lâu ở khúc đó, chỉ để ngắm thôi. Sáng hôm sau, tụi mình ra ga tàu cao tốc ở Bắc Kinh, ga rất to và đẹp, nhìn cứ như sân bay ấy. Tàu chạy tốc độ cao và bên trong thì êm du. Ở Bắc qua Nam dài hơn 1.200 km lận, nhưng mà nhờ tàu chạy tới 350 km/h nên là chỉ mất khoảng 4 tiếng rưỡi là đã tới Tô Châu rồi. Mình tranh thủ ngắm cảnh hai bên đường, có lúc là thành phố, lúc là ruộng vườn, có lúc là cánh đồng xanh mướt. Mình gắn tai nghe nhạc rồi nhìn ra cửa sổ. Chưa kịp chợp mắt thì đã đến nơi rồi. Tới Tô Châu, điểm đầu tiên tụi mình ghé là Sư Tử Lâm, một trong những lâm viên nổi tiếng nhất ở Trung Quốc. Vừa bước vào là thấy ngay sự khác biệt. Khu vườn rất rộng và cách bài trí cực kỳ tinh tế. Nào là hồ nước này, cây cảnh được cắt tỉa tỉ mỉ, và đặc biệt nhất là khu hang đá nhân tạo uốn lượn như mê cung. Mình nghe nói là khu vườn này có từ thời nhà Nguyên, do một vị thiền sư xây để tưởng nhớ thầy của mình. Điểm đặc trưng ở đây là những khối đá được dựng đứng uốn éo, nhìn xa thì có như hình một con sư tử đang nằm, đang leo, đang rình mồi. Vậy nên thì nơi đây mới gọi là Sư Tử Lâm. Vì trời Tô Châu hôm đó khá là nắng gắt nên là tụi mình quyết định tạm nghỉ một chút, đi lên quanh rồi lại ghé Đú Mi Xuể, thương hiệu kem quốc dân đi đâu cũng gặp. Nó giống kem bạc hà nhưng không bạc hà. Ok, hiểu, ok. Gọi đại một ly kem mát lạnh, ngồi dưới bóng râm ăn thôi mà thấy tỉnh cả người. Sáng hôm sau, tụi mình lên xe buýt để di chuyển tiếp đến Hàng Châu. Tô Châu và Hàng Châu cách nhau khoảng 150 km nên là xe chạy tầm hơn 2 tiếng là tới. Dọc đường chủ yếu là đô thị, nhà cao tầng và khu dân cư. Tụi mình tới Hàng Châu vào khoảng gần trưa, trời nắng nhưng được cái không quá gắt, có gió nhẹ nhưng vẫn khá là dễ chịu. Và điểm đầu tiên là Tây Hồ, chiếc hồ nổi tiếng gắn liền với thành phố này suốt hàng ngàn năm. Tây Hồ từng là cảm hứng cho biết bao bài thơ, bức họa và được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới vì cảnh quan hài hòa giữa thiên nhiên và kiến trúc nhân tạo.
Mình đứng tựa lan can ven hồ, nhìn xuống mặt nước phẳng lặng như gương. Gió thổi nhẹ nhẹ, sóng lăn tăn và nước trong veo. Hai bên là hàng liễu rủ đung đưa. Ở phía xa xa có một chiếc thuyền gỗ trôi chậm. Một không gian rất thơ. Chiều hôm đó, tụi mình dành cả buổi ở Tống Thành, một khu công viên văn hóa tái hiện lại không gian và đời sống thời nhà Tống. Thành phố Hàng Châu từng là kinh đô dưới triều đại này, và khu Tống Thành ngày nay được xây dựng như một cổ trấn giả lập để gợi lại nhịp sống và văn hóa kiến trúc của thời xưa. Bước vào đây như là bước vào một thế giới khác vậy. Từ kiến trúc nhà cửa, trang phục người dân đến các gian hàng và trò chơi truyền thống, tất cả đều được phủ dựng rất chi tiết. Người đi đông nghịt, nhưng mà ai cũng hào hứng trải nghiệm, chụp hình, chơi trò chơi dân gian như bắn cung, ném vòng, thờ mặc cổ phục. Đặc biệt nhất có lẽ là sân khấu Tống Thành Thiên Tình Cổ, một vở diễn quy mô lớn, dàn dựng cực kỳ công phu. Và mình nghe nói là sân khấu này được cố vấn nghệ thuật bởi chính đạo diễn Trương Nghệ Mưu và nổi tiếng với câu giới thiệu: cho chúng tôi 1 giờ, chúng tôi sẽ đưa bạn quay lại cả ngàn năm. Trong buổi biểu diễn thì có một đoạn tái hiện truyền thuyết Thanh Xà, Bạch Xà, và ngay khi giai điệu quen thuộc vang lên thì mình tin là nhiều người xem, nhất là thế hệ Gen X, sẽ bất giác thấy ký ức tuổi thơ ùa về đấy. Sáng hôm sau, tụi mình đặt chân tới Chu Gia Giác, một cổ trấn nằm ven Thượng Hải, được mệnh danh là cổ trấn đẹp nhất Trung Quốc. Cầu đá uốn cong bắt qua dòng nước, hai bên là những mái nhà cổ phủ ngói xám, tường trắng, hàng quán nhỏ xíu nằm san sát dọc bờ kênh. Tiếng ve râm ran khắp nơi, tiếng mái chèo khẽ khàng, gió lùa nhẹ làm rặng liễu đong đưa. Mặt nước yên như gương, phản chiếu cả một lớp thời gian cũ kỹ. Sau đó, tụi mình đi bộ sâu vào khu nhà dân. Ở trong này thì không có khách du lịch, không thấy người qua lại luôn. Chỉ có tiếng chân mình lạch cạch trên nền đá, sẽ lên tiếng ve thôi. Và cuối cùng, tụi mình leo lên cây cầu lớn nhất tại cổ trấn. Từ trên nhìn xuống, mái ngói trải dài, sông nước len lỏi qua từng nhịp cầu. Một vẻ đẹp cổ kính, chậm rãi và nhẹ tênh, như thể không thuộc về nhịp sống hiện đại nữa.
Rời cổ trấn, tụi mình dạo bước ở khu Miếu Thành Hoàng, một trong những điểm nhộn nhịp và nổi tiếng nhất ở Thượng Hải. Miếu Thành Hoàng được xây từ thời nhà Minh, vốn là nơi thờ các vị thần bảo hộ cho thành phố. Và giờ đây thì nó đã trở thành một quần thể văn hóa, thương mại đặc sắc, vừa có nét linh thiêng, vừa có sự tấp nập, sống động của phố thị hiện đại. Dù là khu mua sắm, ăn uống sầm uất, nhưng điều làm mình ấn tượng là cả khu vẫn giữ được kiến trúc truyền thống của Trung Hoa, mái cong, gỗ đỏ, đèn lồng treo dọc các hành lang. Tụi mình đi giữa những dãy nhà cổ và tiếng người cười nói rộn ràng. Giữa Thượng Hải hiện đại, thật lạ khi có một góc phố vừa rộn ràng, vừa cổ kính đến thế. Kết thúc một ngày ở Thượng Hải, sao mà thiếu được bến Thượng Hải? Một nơi thường xuất hiện trong 3 bộ phim hồi nhỏ mà mình hay xem. Và giờ thì mình đã được đứng ở đây, được cảm nhận tận mắt cái không khí mà ngày xưa chỉ nhìn qua màn hình. Mình đứng ở bến tàu, phóng tầm mắt ra xa, một Thượng Hải hiện đại, sôi động, thẳng tắp với những tòa cao ốc vươn lên sát bầu trời, trái hẳn là những góc cổ kính mà mình vừa đi qua trong ngày hôm nay. Tụi mình ở lại tới lúc mà trời khuất bóng thì cả thành phố đã lên đèn. Chỉ còn ánh sáng neon hắt lên từ những tòa nhà, phản chiếu lấp loáng xuống dòng sông. Một khoảnh khắc rất đẹp, và cũng là lúc tụi mình kết thúc hành trình Trung Quốc lần này. Cảm ơn mọi người đã xem tới đây, và nếu thấy video này hay thì mọi người nhớ để lại một like và subscribe để ủng hộ mình nha. Và mình là Đức, hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau nhé. Bye bye.